Đông Nam Á đầu thế kỷ 19, một vùng đất chia cắt bởi quyền lực và tham vọng. Sau khi thống nhất đất nước năm 1802, Hoàng đế Gia Long khôi phục triều chính, đặt nền móng cho một kỷ nguyên mới của Đại Nam. Từ kinh thành Huế, ánh sáng triều Nguyễn tỏa rạng khắp bốn phương. Nhưng ở phía tây nam, vùng đất Cao Miên, sóng gió bắt đầu nổi lên. Tâu đại nhân, Xiêm đã đưa 3 vạn quân đến biên giới Cao Miên. Thần xin dẫn quân vượt sông, cứu lấy Cao Miên, giữ biên giới cho Việt Nam. Trên bản đồ Đông Nam Á, vùng đất Cao Miên nằm giữa Xiêm và Đại Nam, là chiếc cầu nối chiến lược về chính trị lẫn quân sự. Triều đình Huế khẩn cấp nhóm họp. Tin dữ từ Cao Miên khiến cả triều đình rúng động. Hãy giúp Nặc Chân khôi phục ngôi, cũng là giữ biên giới cho Việt Nam. សូមទ្រង់មកដកជួយស្រកខ្មែរផងប្រកាសរនីបើពុំប្រោះទេឥឡូវនឹងត្រូវវិនិច្ឆ័យនេះហើយ Tại Huế, sứ thần Cao Miên quỳ dâng thư cầu viện. Thư viết bằng cả Hán tự và chữ Khmer lời khẩn cầu thống thiết của vua Nặc Chân. Thần bị em ruột cầu viện xiên chiếm ngôi, xin Việt Nam cứu giúp. Lời khẩn cầu đó đã ghi trong Đại Nam Thực Lục quyển thứ 53, năm Gia Long thứ 9, 1810. Long Vách kinh đô cổ của Khmer, nằm giữa rừng rậm và sông nước, nơi giao thoa của quyền lực Đông Dương. Ai chiếm được Long Vách, người ấy kiểm soát toàn miền hạ lưu Mê Công. Đại Nam Thực Lục chép rằng vua Cao Miên thân Việt, em là Nặc Nộn cầu viện Xiêm. Từ đó, chiến sự manh nha khởi phát. Triều đình Huế họp khẩn. Một vùng đất không thể để kẻ khác chiếm, giúp Nặc Chân cũng là giữ lấy biên giới Đại Nam. ตั้งค่ายตรงนี้เราจะควบคุมลองเวกทั้งหมด Trận này chúng ta phụng mệnh vua Gia Long cứu bạn, giữ nước. Vì Việt Nam, vì người dân Cao Miên. Bên cạnh hoàng đế là Nguyễn Văn Tồn, vị tướng người Khmer trung thành, từng theo Gia Long từ thuở Hàn Vi. Ông hiểu từng con sông, vùng đầm của Nam Bộ, người mà vua tin tưởng phó thác vận mệnh nơi biên giới Tây Nam. Cùng lúc đó, từ vùng biên giới, tin dữ đã được kỵ binh mang về Gia Định. Quân Xiêm đã tràn qua Cao Miên, an nguy của nước ta gặp nguy hiểm, cấp báo về kinh đô cho hoàng thượng. Từ thượng. biên giới Cao Miên, tin chiến sự cấp báo đã đến Gia Định. Quân Xiêm đã vào Long Vách, không thể chậm trễ. សមុទ្រនេះជាស្តង់សបយក្តាយប្រប់មួយកំបកស្មាយសៀមជ្រប់ក្រតកំបកស្មាយសៀមជ្រប់ក្រត Tại Huế, Hoàng đế Gia Long cùng các đại thần bàn kế hoạch chinh phạt, chiến dịch Long Vách chính thức được phê chuẩn. Tập trung binh lực ở khu vực này, ghi chú lại cẩn thận. Đây là mệnh lệnh của triều đình. Bệ hạ, Xiêm đã đưa 3 vạn quân đến biên giới, nếu không ứng cứu, Cao Miên lâm nguy. Giúp Nặc Chân khôi phục ngôi dương, giữ vững biên cương. Gia Long ra lệnh điều quân, chiến dịch Long Vách bắt đầu. Lệnh xuất binh truyền xuống, từ kinh thành Huế đến Gia Định, quân Việt Nam chuẩn bị ra trận. Huynh đệ, hôm nay ta vì vua, vì đất nước, vì sinh mạng và đức vua. Khắp Gia Định, tiếng búa lò rèn vang lên, thanh gươm nào sẽ viết nên trang sử Long Vách. Lương thảo, vũ khí và niềm tin Nhanh tất chuyển cả lương được thảo, chất lên vũ thuyền, khí hướng ra về tàu phía lớn. tây nam trên bản đồ. Trên bản đồ, chiến lược được định hình Long Vách là trung tâm cuộc cờ chính trị giữa Việt Nam, Xiêm và Cao Miên. Gia Long không chỉ nghĩ đến chiến thắng, mà còn tính chuyện ban giao lâu dài với Cao Miên. Trên tháp cờ kinh thành Huế, lá cờ Đại Nam tung bay, biểu tượng cho ý chí thống nhất và bảo vệ bờ cõi. Liên minh Việt, Khmer không chỉ là chiến thuật mà là biểu tượng của lòng tin giữa hai dân tộc.
Tướng Nguyễn Văn Tồn huấn luyện binh sĩ Khmer, lòng tin và nghĩa tình lan tỏa trong doanh trại. Rạng sáng, hai đạo quân Việt Nam, Cao Miên cùng tiến về Long Vách. Hoài Ngọc Hầu, người giữ vai trò tổng chỉ huy, dẫn đầu đoàn quân rời Gia Định, tiến về đất Khmer. Từ mốc, cho qua khăn luôn là hôn, công chọ rồi. Nguyễn Văn Tồn, người con Khmer của Việt Nam, duyệt binh trước đoàn quân liên hợp. Từ mốc. Ta chia hai mũi, một đường theo sông, một đường tiến thẳng vào Long Vét. Chúng tôi sẽ tấn công từ bờ sông. Đêm trước trận chiến, trong ánh lửa bập bùng, binh sĩ Đại Nam thắt lại dây áo, chuẩn bị cho bình minh lửa đạn. Phía bên kia, quân Xiêm củng cố doanh trại quanh thành Long Vách, sẵn sàng nghênh chiến. Đại quân Việt Nam vượt sông tiến thẳng về Long Vách, bắt đầu cuộc đối đầu lịch sử. Buộcเข้าไปฆ่าพวกมันให้หมดบุกเข้าไปฆ่าพวกมันให้หมดซุ่มฟ้องเหยียดปล่อยช้างเหยียบพวกมันให้ราบbắn Tồn, hôm nay vì xã tắc Việt Nam, ta cùng ngươi quyết không lùi. Tướng quân yên tâm, máu này đã hứa dâng cho đất nước. Quân Xiêm có đông, nhưng chí ta mạnh hơn trời. Giữ vững. Người xâm đất láng giềng Việt Nam phải trả giá bằng máu. สยามไม่กลัวพวกเจ้าจะพ่ายแพ้ต่ออำนาจแห่งช้างศึกgiữ vững biên thùyยิงต่อไปอย่าถอยขวาบังขวาTướng binh tiến lên, đánh gãy hàng quân Xiêm. Trang sức hàng Siam. Tướng binh Việt Nam dồn lên, phá vỡ hàng tuyến Xiêm. Thôi, nạp đạn, khai hỏa, bắn. Thái Nông, nạp đạn nhanh. Mục tiêu sổ, tiền tuyến Xiêm, cách 500 bước. Khai hỏa. Rõ, khai hỏa. Giết! Xung phong màu! Quân Xiêm tháo chạy về phía dòng sông, nhưng vó ngựa Việt Nam đã áp sát. Dưới ánh chiều đỏ rực, chiến trường Chân Lạp khép lại bằng khúc khải hoàn bi tráng của dân tộc anh hùng. Trước sức tấn công dữ dội, quân Xiêm tan vỡ, tháo chạy khỏi Long Vách. Thổi ไปทางทิศเหนือ Thành Long Vách được khôi phục, vua Nặc Chân trở lại ngai vang tin thắng trận Long Vách truyền về Huế. Gia Long thân phong công thần. Phong Nguyễn Văn Thoại làm khâm sai thống binh, bổ làm trấn thủ Vĩnh Thanh. Nguyễn Văn Tồn trẫm phong khanh chức thống chế, tước Dũng Ngọc Hầu,
Thoại Ngọc Hầu trở về Châu Đốc, bắt tay vào việc trị thủy. Tâu bệ hạ, để giữ vững sự ổn định của Nam Vang, chúng ta Tồn cần ở cải lại cách hệ Nam thống thuế. Vang, phò Khanh nói tá rất vua đúng. Nặc Chân Trẫu sẽ xem có xét phần việc này ổn một định cách Cao cẩn trọng. Miên. Từ nay, Cao Miên và Việt Nam Sau như chiến nước thắng liền Long Vách, sông. Đại Nam và Cao Miên mở ra thời kỳ mới, hòa bình, hữu nghị và ảnh hưởng kéo dài suốt nửa thế kỷ. Tình hữu nghị Việt Khmer khởi đầu từ cái bắt tay lịch sử giữa Nguyễn Văn Tồn và Nặc Chân. Sau chiến thắng Long Vách, Nam Vang dợp ánh vàng bình yên. Hai dân tộc cùng hướng về tương lai trong ánh bình minh hòa hợp. Thần đệ cảm tạ Việt Nam, cảm tạ Gia Long Hoàng đế. Vua Cao Miên An Chan hai gửi thư cảm tạ vua Gia Long, Gần xong biểu tượng rồi, của lòng tri bà ân. con cố Thoại lên. Ngọc Hầu chỉ huy đảo kênh Vĩnh Tế, nối liền biên giới và lòng dân. Sau chiến dịch, ranh giới Việt Khmer được định lại, mở thời kỳ bang giao mới. Công lao ấy được khắc vào Đại Nam Thực Lục, một sử sách lưu truyền muôn đời. Từ Nam Vang tới Kinh Thành, tiếng khải hoàn vang vọng, hòa bình nở hoa nơi sông biên giới, nơi hai dân tộc gặp nhau bằng nụ cười trẻ thơ. Người dân Nam Bộ vẫn nhớ vị tướng mang dòng máu Khmer, một lòng vì nước Đại Nam. Chúng con xin dâng nén hương này, nguyện cầu các bậc tiền nhân phù hộ độ trì cho con cháu. Bên kênh Vĩnh Tế, lăng Thoại Ngọc Hầu uy nghi giữa trời Châu Đốc, biểu tượng của lòng dân nhớ ơn. Khmer chiến sĩ hữu trung, nghĩa sĩ muôn đời ghi nhớ. Tình bang giao như sông liền nước, như núi liền mây. Việt Khmer bước vào thời kỳ hữu nghị bền vững. Âm vang chiến thắng lan xa, khép lại một thời binh đao. Âm nhạc cung đình ngân vang, ca khúc khải hoàn của hòa bình. Tên tuổi Nguyễn Văn Thoại và Nguyễn Văn Tồn còn mãi biểu tượng của lòng chung và nghĩa hiệp. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.